Welcome to Google Sheets. Xin chào các bạn đến với Google Sheets. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề cảnh báo nhập liệu đối với dữ liệu số sử dụng Data Validation. Thì trong các video 039 tôi đã hướng dẫn các bạn tạo danh sách nhập dữ liệu sử dụng Data Validation. Thì trong video 040 tôi đã hướng dẫn các bạn đưa ra cái cảnh báo nhập dữ liệu đối với văn bản là nhập liệu là văn bản thì chúng ta dữ liệu test thì chúng ta sẽ đưa ra cảnh báo như thế nào. Thì hôm nay tiếp tục thì chúng ta đưa ra cái cảnh báo nhập dữ liệu đối với dữ liệu số thì sử dụng Data Validation. Thì trong cái cảnh báo của nó có các tùy chọn sau, đó là lớn hơn hoặc bằng, nhỏ hơn hoặc bằng, không bằng, giữa, không nằm giữa. Thì đó là những cảnh báo của cái Google Sheets sử dụng Data Validation. Thì trong cảnh báo lớn hơn thì nếu chúng ta nhập cái số nào mà nó nhỏ hơn, ví dụ như ở đây chúng ta nhập số 1 thì nó sẽ không cho phép nhập mà nó yêu cầu là chúng ta phải nhập lớn hơn, hoặc là chúng ta nhỏ hơn hoặc mà lớn hơn hoặc bằng thì chúng ta ví dụ như chúng ta ở đây chúng ta nhập số 100 thì nó cho phép, nhưng mà ở đây ví dụ như chúng ta nhập 100 nó không cho phép, nó phải lớn hơn 100 thì đó là cảnh báo là như vậy. Và nhỏ hơn thì chúng ta ví dụ ở đây chúng ta nhập là có như 100 thì nó vẫn đưa ra cảnh báo là không cho phép nhập, bạn phải nhập nhỏ hơn 100. Thì nếu người ta nhập 99 thì nó vẫn cho phép nhập. Và nhỏ hơn hoặc bằng thì chúng ta ở đây chúng ta nhập được với 100, đó là nó bằng 100, nhưng mà nếu chúng ta lên 101 thì nó sẽ yêu cầu là chúng ta phải yêu cầu nhập nhỏ hơn 100 hoặc bằng 100. Thì đó là bằng. Bằng ở đây là chúng ta muốn nhập chính xác một số nào đó, ví dụ như chúng ta yêu cầu là chỉ được phép nhập 1000, số 1000, chứ chúng ta không được nằm ngoài phạm vi 1000. Ví dụ như 1001 chúng ta cũng không cho phép nhập, thì đó là nó yêu cầu là phải nhập bằng một số 1000, hoặc là 999 thì nó cũng không cho phép nhập. Và không bằng thì nó là ngược lại với bằng, thì chúng ta phải ngoài cái phạm vi là số 1000 thì chúng ta được phép nhập hết tất cả các số. Ví dụ như đây 10.000 thì chúng ta sẽ được 100.000 chúng ta phải được phép nhập, và 999 thì nó phải được phép nhập. Nhưng mà khi chúng ta nhập đến số 1000 thì nó đưa ra cảnh báo là chúng ta ở đây là cảnh báo là bạn thông báo cho phép nhập, nhưng mà đưa ra thông báo đó là chúng ta phải nhập số nhỏ hơn 1000. Thì đó là giữa. Thì nằm giữa thì chúng ta phải yêu cầu là trong phạm vi nào đó, ví dụ như chúng ta chỉ được phép nhập những số giữa 100 và 1000. Ví dụ như 101 thì chúng ta được phép nhập, nhưng mà ngoài cái này là chúng ta không được phép nhập, ngoài số 1000 chúng ta mới phép nhập. Ví dụ như là 999 hoặc 200, 2000 chúng ta không được phép nhập, nhưng mà 200 chúng ta được phép nhập. Thì đó là cái giữa lớn hơn hoặc bằng thì chúng ta, và nhỏ hơn hoặc bằng thì nó nằm giữa. Còn ngược lại với nằm giữa là bên nằm ngoài thì chúng ta mới được phép nhập. Ví dụ như chúng ta ở đây nằm ngoài phạm vi là 100 với 200 thì chúng ta ví dụ như chúng ta nhập 99 thì nó cho phép nhập, nhưng mà 100 chúng ta không cho phép nhập, nó đưa ra cảnh báo thì nó là cho phép nhập, nhưng mà đưa ra cảnh báo đó là chúng ta phải nằm ngoài cái phạm vi 100 và 1000. Thì đó là cái như vậy. Thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để làm như thế nào trong được như vậy. Thì chúng ta sẽ vào data, đầu tiên chúng ta vào data, chọn Data Validation. Chúng ta sẽ, ở đây tôi muốn bỏ hết, thì chúng ta sẽ chọn là Add Rule. Trong đó sau đó chúng ta phạm vi chúng ta đưa ra cảnh báo là chúng ta đưa ra cảnh báo từ A3 đến A, và chúng ta tùy chọn ở đây lớn hơn thì chúng ta sẽ chọn cái là lớn hơn, và sau đó chúng ta nhập cái số lớn hơn, chúng ta cần lớn hơn 100, ví dụ như chúng ta bất kỳ chúng ta yêu cầu, và chúng ta thông báo cái khi chúng ta nhập sai. Ở đây bạn có thể đưa ra cái cảnh báo của bạn đó là phải nhập hơn, phải lớn hơn, số phải lớn hơn 100. Thì chúng ta ở đây chúng ta có thể là sau đó là chúng ta có ở đây có hai tùy chọn, một là cho phép nhập nhưng mà đưa ra cảnh báo ở đây, thứ hai là không cho phép nhập. Ở đây tôi chọn không cho phép nhập và ok. Thì khi chúng ta nhập 100 thì chúng ta phải, nó sẽ đưa ra cảnh báo là số phải lớn hơn 100, và hoặc là 99 thì nó sẽ cũng đưa ra cảnh báo, và số 1 thì nó sẽ đưa ra cảnh báo. Như vậy chúng ta phải nhập số 200 thì nó được phải nhập. Và ở đây tiếp tục thì B2 đây là lớn hơn hoặc bằng, thì ở đây chúng ta chỉ thay là lớn hơn là chúng ta là bằng lớn hơn hoặc bằng. Ở đây cũng như vậy, chúng ta vẫn vào data và chúng ta chọn Data Validation. Trong này chúng ta Add Rule thì chúng ta thêm là cái phạm vi chúng ta là B đến B, thì B3 đến B thì chúng ta ở đây chúng ta chọn là lớn hơn hoặc bằng, và chúng ta
và lớn hơn hoặc bằng 100 thì ở đây chúng ta sẽ tùy chọn là chúng ta sẽ nhập cái thông báo của chúng ta. Ở đây nó có sẵn thông báo là phải nhập số lớn hơn hoặc bằng 100. Như vậy chúng ta hai tùy chọn ở đây, chúng ta chỉ cho phép, ở đây tôi chọn là cho phép nhập nhưng đưa ra cảnh báo ok. Thì đến khi chúng ta nhập một số 99 thì nó cho phép nhập, nhưng mà nó đưa ra cảnh báo là có màu đỏ, nút đỏ màu và đỏ bên phải cấp trên cùng. Thì chúng ta nếu chúng ta nhập 100 thì nó cho phép nhập. Thì tiếp tục thì chúng ta nhỏ hơn thì chúng ta nhập nhỏ hơn thì chúng ta vẫn vào data validation, chúng ta chọn add rule. Thì trong cái phạm vi này chúng ta từ C3 đến C, sau đó chúng ta chọn đây điều kiện, đó là chúng ta chọn là nhỏ hơn và chúng ta nhập cái số nhỏ hơn và chúng ta đưa ra cảnh báo của chúng ta. Ở đây chúng ta nhập nhỏ hơn 100, hoặc là chúng ta đưa ra thông báo khi chúng ta nhập sai là có sẵn cái thông báo của chúng ta, đó là phải nhập nhỏ hơn 100. Và ở đây thì chọn là chúng ta không cho phép nhập, chúng ta ok. Khi mà chúng ta nhập số nhỏ hơn 100 thì nó cho phép nhập, nhưng mà nếu mà bằng 100 thì nó sẽ đưa ra cảnh báo là phải số phải nhỏ hơn 100. Thì đó là như vậy. Tiếp tục thì chúng ta trong D này chúng ta phải nhỏ hơn hoặc bằng. Thì ở đây chúng ta có nhỏ hơn, nhưng mà ở đây chúng ta có thể bằng. Ví dụ như 100 thì ở đây nó không cho phép nhập. Đó, nó không cho phép nhập, nhưng mà nếu chúng ta muốn nhập số 100 nữa thì chúng ta phải thêm cái nhỏ hơn hoặc bằng. Ở đây chúng ta chọn add rule là trong cái phạm vi là chúng ta từ D3 đến D. Trong cái điều kiện này chúng ta chọn là cái nhỏ hơn hoặc bằng và chúng ta nhập nhỏ hơn hoặc bằng 100, sau đó cái thông báo này và chúng ta chọn là không cho phép nhập. Thì đó là cái khi chúng ta nhập 100 nó cho phép nhập, nhưng mà 101 nó chọn là sẽ không cho phép nhập. Chúng ta phải nhỏ hơn 100. Thì tiếp tục thì chúng ta muốn tìm một cái cho phép nhập một số chính xác. Thì ví dụ ở đây tôi muốn nhập chính xác 1000, còn các số ngoài không đúng 1000 thì nó không được phép nhập. Thì chúng ta cũng như vậy, chúng ta vào add rule thì trong cái phạm vi từ B3 đến E, ở đây chúng ta có thể thay đổi tùy chọn. Và trong cái phạm vi này chúng ta bằng đến là chúng ta nhập lên 1000 thì chúng ta sau này chúng ta cũng thông báo là số phải bằng 1000 và chúng ta không cho phép nhập. Như vậy tùy đây là chúng ta có thể nhập, ví dụ như chúng ta nếu nhập 1000 là nó cho phép nhập, nhưng mà nhập một khác 1000 thì nó phải không cho, 999 nó sẽ cũng không cho nhập. Đó, như vậy. Thì ở đây nếu ngược lại với bằng thì không bằng. Như vậy chúng ta ở đây cho bằng 1000 thì chúng ta ở đây chúng ta ngược lại, chúng ta bằng không bằng 1000 thì ở đây chúng ta thêm là cũng add rule, nhưng mà chúng ta hai phạm vi là F3 đến F và chúng ta điều kiện là chúng ta là không bằng đến 1000, không bằng 1000. Thì khi đó là chúng ta ở đây chúng ta thông báo là nhập cái số là không bằng 1000 và chúng ta đưa ra cảnh báo là cho phép nhập, nhưng mà có thông báo để chúng ta hiển thị, chúng ta thông báo chúng ta chỉ kiểm soát. Thì ở đây chúng ta thấy những số nào mà bằng 1000 nó sẽ hiển thị màu đỏ. Ví dụ ở đây số 1 là nó không màu đỏ, nhưng mà nếu chúng ta nhập số 1000 thì nó sẽ hiển thị màu đỏ, là thông báo cho chúng ta là phải nhập một số bằng đến không bằng 1000. Thì đó là như vậy. Thì tiếp theo nữa chúng ta là ở giữa và không nằm giữa. Thì ở giữa là chúng ta phạm vi nằm giữa phạm vi nào đó. Ví dụ như chúng ta chỉ cho phép nhập những số trong phạm vi từ 100 đến 1000. Như vậy 199 chúng ta không được phép nhập, mà 1001 chúng ta không được phép nhập. Thì chúng ta những phạm vi đó thì chúng ta không được phép nhập, thì chúng ta cũng vào add rule. Thì chúng ta trong cái phạm vi chúng ta muốn là G3 đến G, và chúng ta ở đây chúng ta chọn là nó là E between thì chúng ta chọn E between và số từ 100 đến 1000 và chúng ta đưa ra cảnh báo và chúng ta không cho phép nhập thì chúng ta ok. Thì khi đó nếu chúng ta nhập số 99 thì nó sẽ đưa ra cảnh báo không cho phép nhập, và 1001 thì nó cũng không cho phép nhập. Thì đó là như vậy. Thì tiếp theo nữa thì ngược lại với lại cái nằm giữa thì nằm ngoài khoảng phạm vi đó thì nó phải nhỏ hơn hoặc lớn hơn hoặc bằng, nhỏ hơn hoặc bằng. Thì chúng ta cũng vào add rule thì chúng ta chọn cái phạm vi chúng ta cần là H3 đến H, và cái điều kiện của chúng ta là nó là E not between. Thì chúng ta cũng yêu cầu là chúng ta phạm vi từ 100 đến 1000 thì nó phải nằm ngoài cái phạm vi này nó mới cho phép nhập. Và sau đây chúng ta cũng cho phép nó cái thông báo khi nó nhập dữ liệu sai. Ở đây tôi cho phép nhập và hiển thị thông báo, chúng ta ok. Khi chúng ta thấy những số nào nó làm giữa trong cái phạm vi từ 100 đến 1000 thì nó sẽ là hiển thị thông báo. Đó chúng ta thấy. Còn những số nào nằm ngoài phạm vi 100 đến 1000 thì nó sẽ không hiển thị thông báo. Ví dụ ở đây chúng ta số 1 thì nó không hiển thị, và ví dụ như đây 2000
thì nó sẽ không hiển thị, nhưng mà nếu 1000 thì nó sẽ hiển thị thông báo cho chúng ta. Thì đó là những cái cảnh báo nhập liệu đối với dữ liệu số sử dụng các tùy chọn có thẳng của Data Validation. Thì các bạn có thể vào sheet link file, chúng ta quét mã QR code để chúng ta tải file về tham khảo và làm theo. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn thấy video này hay, xin các bạn like, subscribe và chia sẻ cho mọi người cùng theo dõi. Xin cảm ơn tất cả các bạn.